Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Đạt Hasu. Thì đây là kênh YouTube chuyên chia sẻ về kinh nghiệm đi du học và cuộc sống tại Philippines. Trong video ngày hôm nay thì Đạt muốn tâm sự với các bạn một cái chủ đề mà Đạt nghĩ là còn rất là nhiều những bạn đang loay hoay tìm kiếm cho bản thân, đó chính là động lực trong việc học tiếng Anh. Đối với lại cá nhân Đạt thì Đạt nghĩ là khi chúng ta làm bất cứ điều gì thì chúng ta cũng sẽ cần có một cái động lực cụ thể, thì chúng ta mới có đủ cái sự kiên trì nhẫn nại để mà đạt được cái mục tiêu mà chúng ta đã đặt ra. Và cái việc học ngôn ngữ nó cũng y chang như vậy, nó không diễn ra ngày 1, ngày 2 là xong, mà đôi khi nó sẽ đòi hỏi cái quá trình rất là dài, có thể là mất vài năm trời thì chúng ta mới có thể sử dụng được cái ngôn ngữ đó. Và trong quá trình học thì chắc chắn cũng sẽ có đôi lúc các bạn cảm thấy rất là chán nản, và chỉ khi mà các bạn có được một cái động lực thật sự đủ mạnh thì các bạn mới có thể vượt qua và không bị đứt gánh giữa đường. Thì vì lý do đó mà Đạt muốn chia sẻ với các bạn cái câu chuyện mà Đạt đã tìm được cái động lực của Đạt trong việc học tiếng Anh như thế nào trong video ngày hôm nay. Và không để các bạn đợi chờ lâu nữa, let's go. Lúc trước khi mà còn học ở trường đại học ở Việt Nam á, thì Đạt cũng từng đi làm bồi bàn ở một cái quán cà phê. Thì khi mà Đạt thấy những cái khách Việt mà họ đi chung với bạn của họ người nước ngoài á, thì Đạt cảm thấy rất là ngưỡng mộ những cái người đó, tại vì họ có thể duy trì cái cuộc hội thoại bằng tiếng Anh trong vòng mấy tiếng đồng hồ luôn. Thì do lúc đó Đạt chưa có giao tiếp được bằng tiếng Anh, cho nên là Đạt thấy cái điều đó là một cái điều rất là incredible đối với Đạt. Lúc mà Đạt còn học ở cấp 2, cấp 3 thì tiếng Anh của Đạt nó rất là kinh khủng. Cái việc mà đi thi hay là kiểm tra dưới trung bình là một điều rất là bình thường. Và Đạt nhớ là lúc mà Đạt thi cấp 2 đến cấp 3 thì cái điểm môn tiếng Anh của Đạt nó chỉ được có 2.75 thôi, làm tròn nó được 2.8. Nhờ cái môn toán với là môn ngữ văn nó mới kéo điểm lên lại, cho nên mới đậu được một cái trường cấp 3. Rồi khi mà thi cái trung học phổ thông quốc gia để mà lấy điểm lên đại học á, thì tiếng Anh của Đạt tầm được 3,5 điểm. Cho nên là Đạt chưa bao giờ Đạt nghĩ là sau này Đạt sẽ có thể giao tiếp bằng tiếng Anh, hay là mình sẽ tìm được một cái công việc mà họ yêu cầu mình sẽ sử dụng tiếng Anh hết. Đạt thừa nhận với các bạn luôn là lúc đó Đạt biết được là cái việc học tiếng Anh nó rất là quan trọng, nhưng mà không hiểu sao Đạt cũng không có cảm thấy hào hứng để mà học nó, và Đạt cũng không biết là mình cần nó để mà làm cái gì. Mặc dù là xung quanh Đạt mọi người hay nói là khi mà mình biết được tiếng Anh thì mình sẽ có thể kiếm được một công việc trong một công ty nước ngoài với một cái mức lương cao hơn, hoặc là sau này mình muốn đi định cư thì nó cũng sẽ dễ hơn. Nhưng mà đến cuối cùng thì những cái lý do đó nó cũng không có đủ sức thuyết phục để mà Đạt quyết tâm học tiếng Anh. Và rồi vào một ngày đẹp trời, gia đình Đạt tổ chức đám giỗ cho ông cố của Đạt. Thì ngay cái bữa đó Đạt có cơ hội gặp lại cái bà chị họ của Đạt. Thì hai chị em đang nói chuyện với nhau, cái tự nhiên chị nhớ tới cái người bạn họ cấp 3 của chị. Chị kể là cái anh đó đang làm cái gì hàng không cho hãng Vietjet Air, lương tháng mười mấy, gần 20 triệu lận. Cho nên Đạt mới nói ghê vậy, lương mấy 20 triệu tháng luôn hả? Cái gì hàng không nữa, oách lắm á. Rồi sau cái cuộc hội thoại đó thì nằm đêm Đạt mới suy nghĩ là sau này mình làm cách nào để mình có thể kiếm một cái công việc với cái mức lương cao như vậy. Thì vì ham tiền thì các bạn biết được cái câu trả lời là gì rồi, phải học tiếng Anh. Kể từ thời điểm đó thì Đạt nuôi nấng cái giấc mơ trở thành một tiếp viên hàng không, và cái điều đó nó trở thành một cái động lực của Đạt trong cái việc học tiếng Anh. Và do Đạt hiểu được là cái đặc thù của công việc tiếp viên hàng không là họ phải sử dụng tiếng Anh để mà giao tiếp với lại khách hàng, cho nên là Đạt mới bắt đầu học tiếng Anh là từ đầu, từ những cái thứ cơ bản nhất, chẳng hạn như là bảng chữ cái hay là ngày tháng năm các kiểu. Gặp ngay cái thời điểm mà Đạt đang cảm thấy không có phù hợp với lại cái ngành luật kinh tế mà Đạt đang theo học, cho nên là lúc đó Đạt quyết định là ngưng học hẳn tại đây để mà dành toàn bộ thời gian cho cái việc học tiếng Anh lại từ đầu. Và thú thật với các bạn là từ trước tới giờ Đạt ít khi nào mà cảm thấy hứng thú với một cái điều gì đó trong một khoảng thời gian quá là dài. Và nói ra thì cũng hơi mắc cỡ, nhưng mà lúc Đạt còn đi học á, là rất hiếm khi nào Đạt học cho tới sáng lắm. Nhưng mà kể từ khi Đạt quyết định học tiếng Anh á, là cái việc học cho tới sáng là một cái điều rất bình thường. Đạt phải dùng cái từ là rất là ghiền luôn. Khi mà học tiếng Anh lại từ đầu thì Đạt rất là chú trọng vào cái phần từ vựng, và Đạt nhớ là có một bữa Đạt học tới 4 giờ sáng luôn, cái chuẩn bị đi ngủ thì tự nhiên cái quên cái từ sự tuần hoàn trong tiếng Anh là cái gì. Thì lúc đó Đạt phải ngồi dậy tìm cho bằng được cái từ đó rồi Đạt mới chịu đi ngủ. Và trong lúc mà học tiếng Anh á, thì cũng có những lúc Đạt cảm thấy rất là chán nản, tại vì Đạt không có hiểu hết được người ta nói cái gì. Và khi mà đi học thêm tiếng Anh á, thì cũng là cái đứa dạy nhất lớp luôn, mà thấy mấy em nó học nó giỏi hơn mình á, thì đôi khi cũng cảm thấy hơi buồn, với lại hơi mắc cỡ chút xíu. Nhưng mà những lúc như vậy á, thì Đạt hay tìm những cái clip chia sẻ kinh nghiệm thi tiếp viên hàng không của mấy cái chị bên hãng Emirates Airlines của Dubai á. Đó, Đạt mê hãng nó kinh khủng luôn. Rồi xong mà sau khi coi xong thì Đạt cảm thấy giống như là được nạp thêm 200% năng lượng vậy. Trong quá trình chúng ta làm một cái điều mà chúng ta tâm huyết thì chắc chắn cũng sẽ có những lúc các bạn bị tụt mood, và chúng ta sẽ cần có một cái động lực để vực chúng ta dậy và vượt qua những cái giai đoạn khó khăn đó. Và kể từ khi mà Đạt quyết định ngưng học tại trường đại học ở Việt Nam cho tới khi Đạt cảm thấy tự tin với cái việc giao tiếp bằng tiếng Anh của mình thì nó mất khoảng 1 năm rưỡi.
Và cuối cùng thì Đạt không có đi thi tiếp viên hàng không mà Đạt quyết định là đi du học tại Philippines. Lúc đó Đạt còn nói là tạm gác cái giấc mộng tiếp viên hàng không qua một bên để mà Đạt tập trung vào cái việc học của Đạt tại Philippines. Rồi sau khi hoàn thành xong á, thì Đạt sẽ quay về Việt Nam, tút lại nhan sắc xong rồi đi thi. Nhưng mà người tính không qua trời tính, và bản thân Đạt cũng thuộc cái kiểu người là biết lượng sức mình, cho nên là những cái lúc mà Đạt đi về Việt Nam để mà chơi á, thì Đạt cũng hay để ý những cái anh chị tiếp viên hàng không, và Đạt nhận ra Đạt không có được những cái tiêu chí về chiều cao, ngoại hình và những cái kỹ năng cần thiết cho cái nghề tiếp viên hàng không, và đặc biệt là yếu tố sức khỏe. Thì Đạt mới thấy là sức khỏe của Đạt không có thật sự đủ tốt để đáp ứng cho cái đặc thù của công việc này, cho nên cuối cùng mà give up. Nhưng mà các bạn tin Đạt đi học tiếng Anh không bổ bề dọc cũng bổ bề ngang tại vì mặc dù Đạt không có thể làm cái công việc tiếp viên hàng không mà Đạt mơ ước, nhưng mà ít ra Đạt cũng cảm thấy là biết ơn và rất là vui vì nó đã trở thành cái động lực để mà giúp cho Đạt học tiếng Anh lại từ đầu. Và Đạt cảm thấy bản thân mình trở nên tự tin hơn rất là nhiều, tại vì Đạt ngày xưa cũng hay so sánh bản thân mình với lại những cái đứa bạn cùng trang lứa. Thì Đạt thấy có đứa thì nhà giàu, đứa thì học giỏi, đứa thì ngoại hình đẹp, còn nhìn là bản thân mình có gì hết trơn á. Cho nên là kể từ khi mà Đạt học tiếng Anh á, thì Đạt thấy là Đạt có được một cái thứ mà ít ra là cũng còn rất là nhiều bạn đang cố gắng hàng ngày để mà đạt được. Và Đạt phải công nhận một điều là khi mà các bạn học tiếng Anh á, thì cái level tự tin của các bạn nó sẽ tăng lên cao rất là nhiều. Lúc mà đang đi du học bên Philippines thì có một cái thằng bạn cũ của Đạt hồi cấp 2, lâu rồi hai đứa không có liên lạc với nhau, thì vô tình bữa đó nó tìm được cái nick Facebook của Đạt. Thì trong cái tư tưởng của thằng bạn đó nó vẫn còn nhớ Đạt là một cái đứa học rất là dở, cho nên là lúc mà mới nhắn tin cho nhau là nó hỏi cái câu mà Đạt nhớ luôn tới giờ, đó là ủa, tao nhớ ngày xưa mày học ngu lắm mà sao mày bây giờ mày đi du học bên Philippines được hay vậy. Lúc đó tính chửi rồi đó, nhưng mà lấy lại bình tĩnh sau Đạt mới trả lời là chắc có thể gặp thời mày ơi, rồi cười trừ ha ha vậy thôi. Đạt không có cảm thấy mắc cỡ hay là xấu hổ khi mà Đạt phải chia sẻ với các bạn những cái thành tích học tập rất là lỗi lạc của Đạt ngày xưa, tại vì đó đều là những cái sự thật đã xảy ra với Đạt, và Đạt nhận thức được là mình còn rất là nhiều những cái điểm yếu. Và khi mà các bạn bắt đầu học tiếng Anh thì chắc chắn các bạn cũng sẽ không có tránh được cái việc là mình đi so sánh mình với lại người khác, tại vì ngoài kia xã hội sẽ còn rất là nhiều người giỏi hơn mình. Nhưng mà khi mà Đạt suy nghĩ kỹ lại á, thì Đạt sẽ thấy là miễn bản thân chúng ta muốn tốt hơn và chúng ta muốn trau dồi hàng ngày, như vậy là đủ rồi. Tại vì nếu mà cứ tiếp tục đi so sánh thì các bạn sẽ cảm thấy là mệt, và cái điều đó nó dễ khiến cho các bạn cảm thấy bị nhụt chí. Cho nên là miễn các bạn có thể trả lời cho mình câu hỏi là các bạn cần học tiếng Anh để làm cái gì, tại vì cái đó nó sẽ nhắc nhở cho các bạn nhớ lại cái lý do tại sao mà các bạn quyết định học tiếng Anh trong những cái lúc mà các bạn tưởng chừng như là mình muốn give up. Trước khi kết thúc video ngày hôm nay thì Đạt chỉ muốn chúc cho các bạn sớm tìm được cho mình cái động lực cụ thể trong việc học tiếng Anh, và các bạn cũng đừng nên cảm thấy quá là tự ti khi mà ở thời điểm hiện tại các bạn vẫn chưa có thể giao tiếp nhuần nhuyễn bằng tiếng Anh được. Tại vì có thể bây giờ các bạn chưa tốt, nhưng mà không có nghĩa là sau này tương lai các bạn cũng sẽ y chang như vậy. Mọi thứ nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào cái sự cố gắng và cái sự nỗ lực của các bạn. Cho nên là một khi các bạn đã tìm được cho mình một cái động lực rồi thì các bạn phải cố gắng hết sức học cho thật là tốt. Nếu mà các bạn cảm thấy thích video này, các bạn có thể cho Đạt một like, share, đăng ký kênh để Đạt có thêm động lực để ra nhiều video hơn nữa. Và cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã lắng nghe, và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.